Xin chào cả nhà, hôm nay chuyên gia Đông y gia Truyền Tấn Khang tiếp tục chia sẻ đến cả nhà video về cây chùm ruột và những lưu ý khi dùng cây chùm ruột để làm thuốc. Trước đây, hầu như mỗi đứa trẻ đều ít nhiều có những kỷ niệm gắn liền với cây chùm ruột. Nếu không là những sâu chùm ruột ngào đỏ lựng, thơm ngọt thì là cái miếng nem chua được gói bằng lá chùm ruột, ăn vào chua chua, chát chát, thơm ngon. Riêng tôi, mỗi khi nghịch phá bị ông nội rượt đánh, tôi lại trèo lên cây chùm ruột sau nhà để trốn. Sợ tôi té vì nhánh chùm ruột giòn, ông tôi lại bảo cứ xuống đi, ông hứa sẽ không đánh. Thế là tôi thoát nạn. Trước đây, loại chùm ruột trái ngọt còn nhiều, chúng tôi thường hái đầy rổ để chấm muối ăn. Bây giờ, hầu như chỉ còn chùm ruột chua và cũng không còn nhiều như trước. Tuy nhiên, giá trị của cây chùm ruột còn ở chỗ, nó cũng là một cây thuốc với những dược tính và cả độc tính cần chú ý. Đặc điểm nhận biết về cây chùm ruột. Cây chùm ruột có tên khoa học Phylanthuazu, họ Phylanthae còn được gọi là chùm ruột, tầm ruột. Đây là cây ăn quả và cũng là cây kiểng phổ biến ở Nam Bộ với thân cao hơn 5 mét, cành giòn, có nhiều vết sẹo do lá rụng để lại. Lá tầm ruột hình lông chim với cuống dài chứa nhiều lá chết mỏng, mọc so le, gốc tròn chóp nhọn, hoa chùm ruột nhỏ, màu đỏ, mọc thành chùm. Quả chùm ruột là quả mọng, màu vàng nhạt, có khía, thịt quả nhiều nước, giòn, có vị chua và khi chín thì chua ngọt. Có hai loại chùm ruột là chùm ruột chua, trái vẫn, trước khi chín, ngọt nhẹ và chùm ruột ngọt, khá ngọt khi chín. Ngoài ra, còn có loài khác cũng cùng chi diệp Hạ Châu với chùm ruột là chùm ruột rừng, hay còn gọi là me rừng, chùm ruột núi. Cũng là một vị thuốc quý. Bạn đã biết công dụng của cây chùm ruột chưa? Những công dụng của cây chùm ruột. Lá chùm ruột dùng nấu nước để tắm giúp điều trị lở ngứa, mề đay và các bệnh ngoài da. Quả chùm ruột có vị chua, tính mát, được dùng ăn tươi, thường chấm muối, nấu canh hoặc ép làm nước uống, giúp giải nhiệt, bổ gan, bổ máu và điều trị sưng tấy, đau ở hông do tụ máu. Bên cạnh đó, kết quả nghiên cứu cho thấy quả chùm ruột còn có chứa chất chống oxy hóa. Vỏ thân cây chùm ruột được dùng ngâm rượu để ngậm giúp giảm đau răng. Rượu này cũng có thể dùng để bôi vào các vùng da bị ghẻ, loét hoặc nhỏ và tay bị hôi thối giúp sạch và hết bưng mủ. Cách làm: bóc lớp vỏ ở thân cây chùm ruột rồi phơi khô, tán nhỏ, sau đó đem ngâm với rượu trắng theo tỷ lệ 200g vỏ thân cây cho 1 lít rượu. Sau 10 ngày thì có thể dùng. Ngoài ra, có thể kể đến bài thuốc điều trị phong ngứa, nổi mụn như ghẻ phòng, chảy nước tới đâu bệnh lan tới đó hoặc bị lở ngứa khắp người của người dân tỉnh An Giang. Theo đó, lấy vỏ cây chùm ruột, lá me chua, đọt ổi, đọt chuối và cây sứ củi, cây non với liều lượng bằng nhau rồi đem nấu lên, cho thêm vào một ít phèn chua, cỡ ngón tay cái rồi đợi nước sôi thì nhắc xuống và để nguội. Sau đó, dùng để tắm hoặc thoa rượu vào vùng da bệnh và để khô đi tự nhiên. Thực hiện như thế nhiều lần cho đến khi hết bệnh. Một số nghiên cứu về lá chùm ruột. Theo tạp chí Sinh học nhiệt đới châu Á Thái Bình Dương, Asian Pacific Journal of Tropical Biomedicine, chiết xuất từ lá chùm ruột chứa các hợp chất chống oxy hóa, giảm đau và chống viêm. Theo tạp chí Dược học châu Âu, European Journal of Pharmacology, kết quả nghiên cứu trên chuột cho thấy chiết xuất từ lá chùm ruột có tác dụng hạ huyết áp. Theo tạp chí Y học nhiệt đới châu Á Thái Bình Dương, Asian Pacific Journal of Tropical Medicine, chiết xuất từ lá chùm ruột còn có khả năng bảo vệ gan trước độc tính của paracetamol do sử dụng quá liều. Những lưu ý khi sử dụng cây chùm ruột. Rễ và vỏ rễ cây chùm ruột có độc nên không được uống. Ở Ấn Độ, vỏ rễ được dùng làm thuốc độc với các triệu chứng như nhức đầu, đau bụng dữ dội và có thể tử vong. Rượu ngâm vỏ cây chùm ruột cũng chỉ dùng ngoài da, không được uống. Nếu thấy bài viết trên hay và có ích, các bạn hãy chia sẻ trên Facebook hoặc các trang mạng xã hội khác cho người thân và bạn bè mình biết nhé. Quả chùm ruột ngọt và chua đã già thường được dùng làm mứt. Mứt chùm ruột rất dễ làm, mứt có màu đỏ tím rất hấp dẫn. Khi ăn có vị chua thanh, ngọt, rất được trẻ con và người lớn ưa thích. Quả chùm ruột làm mứt, dùng que lá rừng hay tre sò sâu là thức ăn chơi được bày bán theo đường phố hoặc trường học. Học sinh rất thích ăn, nhất là các em học sinh nữ. Cách làm mứt chùm ruột rất đơn giản, rẻ tiền và có sản phẩm hấp dẫn. Nguyên liệu: 1 kg chùm ruột, ngọt hoặc chua càng tốt, 700g đường cát. Các bước thực hiện. Bước 1. Chỉ cần cho chùm ruột tươi vào ngăn đá tủ lạnh khoảng 2 ngày cho nó đông cứng lại. Sau đó đem ra ngoài giã đông là tự nhiên trái chùm ruột nó mềm xèo. Sau đó chỉ cần đem vắt cho nó ra bớt nước chua là xong, bắt đầu làm được rồi. Tuy nhiên chúng ta nên vắt kỹ một tí kẻo sau này mứt dễ bị nhão. Bước 2. Tiếp theo là cho đường vào, 1 kg chùm ruột cho vào khoảng 700g đường là vừa ăn, trộn đều lên rồi đem ra nắng phơi cho đường tan hết. Bước 3. Chùm lại cho vệ sinh, an toàn thực phẩm. Bước 4. Sau khi thấy đường tan hết rồi thì cho hết lên chảo, xên đều tay. Bước 5. Đậy nắp lại để cho có màu, nhớ canh chừng lửa để tránh cháy khét.
Mở vung kiểm tra, thấy màu hơi đậm và nước cạn thì nhắc xuống, cho ra mâm phơi một buổi là được. Vậy là đã có mứt chùm ruột nhâm nhi, đãi khách trong mấy ngày Tết. Với mong muốn bệnh nhân được sử dụng những loại dược liệu đúng, chất lượng tốt, Đông y gia truyền Tấn Khang không chỉ là địa chỉ khám chữa bệnh tin cậy, uy tín chất lượng mà còn cung cấp cho khách hàng những vị thuốc Đông y, thuốc Nam, thuốc Bắc đúng, chuẩn, đạt chất lượng cao. Các vị thuốc có trong tiêu chuẩn dược Việt Nam đều được y tế kiểm nghiệm đạt chất lượng tiêu chuẩn. Đừng quên nhấn like, share, bấm vào hình cái chuông và đăng ký kênh để ủng hộ người làm video. Đông y gia truyền Tấn Khang chúc bạn sức khỏe.